Mommy and me Vietnamese. Chào bé thương. Hi Arya, can you wave? Em vẫy tay được không? Chào khán giả. Hôm nay mình sẽ học về body parts, các bộ phận của cơ thể. Arya, các sẵn sàng chưa? Are you ready? Are you ready? Yeah? No? Ok. Hay là nếu mà mình đếm 1, 2, 3 thì mình sẽ ready nha. 1, 2, 3. Ok. Body parts. Body parts. Các bộ phận cơ thể. Các bộ phận cơ thể. Head. Đầu. Rồi, Arya ơi, đầu đâu? Đầu đâu? Arya có thể lắc đầu được không? No, no. No, no. Does a shoe go on your head? Mình có bỏ giày trên đầu không? Mình có bỏ giày trên đầu không? Không, đúng rồi, lắc đầu ha. Đụng đầu, đúng rồi. Do you know how to say head in Vietnamese? Do you know how to say head in Vietnamese? We use our heads to think, so our thoughts are all in sync. Let's learn how to say head in Vietnamese. To say head in Vietnamese, you say đầu. To say head in Vietnamese, you say đầu. To say head in Vietnamese, repeat after me, please. To say head in Vietnamese, you say đầu. Head. Đầu. Head. Đầu. Eye. Mắt. Rồi còn mắt đâu? Mắt. Mắt đâu? Mắt đây nè, mắt. Chớp mắt đi. Chớp mắt. Chớp mắt. Blink. Good job. Do you know how to say eyes in Vietnamese? Do you know how to say eyes in Vietnamese? We use our eyes to see pretty sights you won't believe. Let's learn how to say eyes in Vietnamese. To say eyes in Vietnamese, you say mắt. To say eyes in Vietnamese, you say mắt. To say eyes in Vietnamese, repeat after me, please. To say eyes in Vietnamese, you say mắt. Eye. Mắt. Eye. Mắt. Nose. Mũi. Còn mũi. Mũi đâu? Mũi. Nose. Đúng rồi, đó là mũi. That's my nose. Good job. Do you know how to say nose in Vietnamese? Do you know how to say nose in Vietnamese? We use our nose to smell, sniff and sneeze as well. Let's learn how to say nose in Vietnamese. To say nose in Vietnamese, you say mũi. To say nose in Vietnamese, you say mũi. To say nose in Vietnamese, repeat after me, please. To say nose in Vietnamese, you say mũi. Nose. Mũi. Nose. Mũi. Nose. Mũi. Wow, vui quá. Hay là bây giờ mình chơi một trò chơi đi. Let's play a game. It's like Simon says, but in Vietnamese. Bây giờ mình sẽ chơi trò chơi bảo Trân bảo. Khi cô bảo Trân bảo các em làm gì thì các em hãy làm. Nhưng mà nếu mà cô bảo Trân không nói bảo Trân bảo thì các em đừng làm. If I say bảo Trân bảo, then you follow the instructions. But if you do not hear bảo Trân bảo, then don't do it.
Are you ready? Let's go. Bảo chân bảo gật đầu. Bảo chân bảo lắc đầu. Bảo chân bảo mở mắt. Bảo chân bảo nhắm mắt. Rồi mở mắt. Got you. Tiếp tục nha. Bảo chân bảo kéo lỗ tai. Bảo chân bảo ngoáy lỗ tai. Rồi gật đầu. Got you. Em nào mà làm lần đó thì thua rồi. Tại vì lần đó cô Bảo Trân đâu có nói Bảo Trân bảo đâu. Ok, next time. Good job. Mouth. Miệng. Miệng đâu? Miệng. Miệng đâu? Đúng rồi, miệng kìa. Le lưỡi đi. That's mouth. Mouth is miệng. Good job. Do you know how to say mouth in Vietnamese? Do you know how to say mouth in Vietnamese? We use our mouth to eat, talk and sing to the beat. Let's learn how to say mouth in Vietnamese. To say mouth in Vietnamese, you say miệng. To say mouth in Vietnamese, you say miệng. To say mouth in Vietnamese, repeat after me, please. To say mouth in Vietnamese, you say miệng. Mouth. Miệng. Miệng. Mouth. Miệng. Hand. Bàn tay. Tay đâu? Tay vẫy tay, vẫy tay. Vẫy tay, good job. Rồi high five. Good job. Ok, giỏi lắm. Do you know how to say hands in Vietnamese? Do you know how to say hands in Vietnamese? We use our hands to touch all the things we love so much. Let's learn how to say hands in Vietnamese. To say hands in Vietnamese, you say tay. To say hands in Vietnamese, you say tay. To say hands in Vietnamese, repeat after me, please. To say hands in Vietnamese, you say tay. Hand. Bàn tay. Bàn tay. Hand. Bàn tay. Belly. Bụng. Còn bụng đâu? Bụng đâu? Bụng đây. Bụng, bụng, đúng rồi, bụng, bụng, bụng. How do you say belly in Vietnamese? How do you say belly in Vietnamese? Our belly holds our food, everything that we consume. Let's learn to say belly in Vietnamese. To say belly, you just say bụng. To say belly, you just say bụng. Say belly in Vietnamese, repeat after me, please. To say belly, you just say bụng. Belly. Bụng. Belly. Bụng. Belly. Bụng. Feet. Bàn chân. Còn bây giờ là chân đâu? Chân thúi đâu? Chân thúi của Aria đâu? Muốn ôm mẹ hả? Đâu, chân thúi đâu? Đây hả? Chân thúi đây nè. Ok, đâu? Chân thúi đâu? Chân thúi. Chân chân thúi đây. Cho mẹ hửi được không? Thúi quá, thúi quá. Chân thúi đâu? Còn chân kia là trứng thơm hả? Trứng thơm đâu? Trứng này nữa hả?
Do you know how to say feet in Vietnamese? Do you know how to say feet in Vietnamese? We use our feet to walk, we put on our shoes and socks. Let's learn how to say feet in Vietnamese. To say feet in Vietnamese, you say bàn chân. To say feet in Vietnamese, you say bàn chân. To say feet in Vietnamese, repeat after me, please. To say feet in Vietnamese, you say bàn chân. Feet. Bàn chân. Feet. Bàn chân. Feet. Bàn chân. Và bây giờ mình sẽ tiếp tục chơi trò chơi bảo chân bảo nha. Các em có sẵn sàng chưa? Let's go. Bảo chân bảo bóp mũi. Pip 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 pip. Bảo chân bảo chọc mũi. Bảo chân bảo mở miệng. Ngậm miệng. Lần đó bảo chân đâu có nói bảo chân bảo đâu. Bảo chân bảo ngậm miệng. Bảo chân bảo chu miệng. Đâu coi em nào có chu miệng không, dễ thương quá. Bảo chân bảo vẫy tay. Vẫy tay chào. Bảo chân bảo vỗ tay. Bảo chân bảo đưa tay lên. Bảo chân bảo bỏ tay xuống rồi đưa tay lên. Ear. Tai. Ears. Tai. Tai. Aria có tai không? Tai đâu? Tai đâu? Where's your ears? Tai đâu? Đúng rồi, giỏi quá. Ears. Có hai cái luôn nè. Do you know how to say ears in Vietnamese? Do you know how to say ears in Vietnamese? We use our ears to hear all the sounds far and near. Let's learn how to say ears in Vietnamese. To say ears in Vietnamese, you say tai. To say ears in Vietnamese, you say tai. To say ears in Vietnamese, repeat after me, please. To say ears in Vietnamese, you say tai. Ear. Tai. Ear. Tai. Ear. Tai. Leg. Chân. Do you know how to say legs in Vietnamese? Do you know how to say legs in Vietnamese? Our legs help us dance, skip and prance. Let's learn how to say legs in Vietnamese. To say legs in Vietnamese, you say chân. To say legs in Vietnamese, you say chân. To say legs in Vietnamese, repeat after me, please. To say legs in Vietnamese, you say chân. Leg. Chân. Leg. Chân. Leg. Chân. Arm. Cánh tay. Arm. Cánh tay. Arm. Cánh tay. Arm. Cánh tay. Và bây giờ mình tiếp tục chơi trò chơi bảo chân bảo nha. Let's continue with the Vietnamese Simon Says game. Are you ready? Bảo chân bảo xoa bụng. Bảo chân bảo vỗ bụng. Bảo chân bảo rung đùi. Bảo chân bảo đá chân.
Bảo chân bảo xoa bụng rồi rung đùi.